Có một số câu hỏi của các anh chị ở dưới đưa là there some questions from the participant present Instagram. There's a carpal tunnel case. Em có thể giải thích là bệnh nhân này có cái chẩn đoán hội chứng ống cổ tay cách đây khoảng 2 năm, mổ bên phải rồi. Bây giờ hai tay vẫn còn đau. Muốn nhờ xem có bị không? She got the carpal tunnel syndrome for the last 2 years, and she got operation before on the right side. So previous operation on right side. Cái mổ thì trước lên tay phải. Now presenting with bilateral. Vậy bây giờ thì có triệu chứng cả hai cái cổ tay luôn đúng không? And is it certain fingers? Cô có thấy đau ở hai cái ngón này không? Ngón trỏ, ngón giữa không? Tay hết 4 đầu ngón tay. Thumb? Ngón cái có không? The thumb and... Exactly. So a little quick test that we can do is Feldman's test. So essentially, just get the patient to push their hands together, and if they have carpal tunnel, because that's compressing the retinaculum, it may cause that numbness. So just do that. Cái test là đơn giản nhất đó là cái test bàn tay, xương bàn tay là yêu cầu bệnh nhân nó gấp như thế, cái tư thế như vậy khi đẩy vào thì sẽ làm trùng cái mạc giữa gân gấp, nó sẽ gây triệu chứng đau xuất hiện liền. So I normally get, if my patient comes in query carpal tunnel, I'll get them to do that while I'm setting up the machine. Trong lúc mà bệnh nhân đang phiền thì mình nói bệnh nhân làm cái tư thế đó đi, rồi mình quay ra mình set up cái máy. And then I'll say, is there any pain? Cô có đau gì không? Tê rồi đó. Yes. Yes. Both. Cả hai bên luôn hả cô? On the left side. And on the left side. Yes. Right. Well, that's good because she's had an operation on the right side. That's going to get corrected. Em nói cô tốt rồi đó, cô mổ bên phải mà hết, bây giờ đau bên trái này. So just start off with the patient with their arm out. Once again, just having a look here. And as I said earlier, a lot of the time with carpal tunnel syndrome, in Australia, we're trying to just rule out that there's no extrinsic causes for the carpal tunnel. Ở Úc thì khi là khám cái hội chứng cổ tay sẽ cố gắng để loại trừ cái nguyên nhân bên ngoài là gây chèn ép. Thì bây giờ trên cô bệnh nhân này, ông bắt đầu siêu âm cái tay trái là cái tay có triệu chứng sau khi làm cái nghiệm pháp. Sometimes the individual bundles within the nerve can get affected, so you get segmental bundle pathology, and ultrasound won't see that. That's when the EM or the electrograph, the nerve conduction tests will show that more accurately than what ultrasound. Đôi lúc các bệnh nhân có những cái triệu chứng cũng như bó sợi thần kinh cơ, thì lúc này siêu âm sẽ không có vai trò mà phải làm cái những điều trị thần kinh cơ. So someone asked me a question before about how do you tell the difference between a nerve and a tendon. So the nerves will come in between the muscle bundles. So I always start up in the mid. My carpal tunnel is here. I always start up higher. Đôi khi có nhiều người hỏi tôi là sao phân biệt giữa thần kinh và cơ, thì khi siêu âm như thế này tôi sẽ bắt đầu ở vùng giữa của cẳng tay để đi theo cái đường đi của thần kinh nó mới phân biệt được. And then with a nice smooth movement, you'll be able to watch that nerve come up. Và mình di chuyển đầu giò đi xuống, mình sẽ thấy cái dây thần kinh. And then it will flatten out about here, where the retinaculum is. Ở nằm dưới của mạc giữ gân gấp. And then you start to lose it a little bit, just because it has a bit of a curved path as it comes in the carpal tunnel. Lúc này mình nghiêng đầu dò một chút, tại vì cái hướng đi của dây thần kinh giữa nó sẽ đi càng về phía nông hơn khi hướng về hướng cổ tay. So just proximal to the tunnel, we can get a little bit of a gauge of how big the nerve is, and I use spline trace. Ở ngang mức cái mạc giữ gân gấp này mình phải khảo sát cái đường kính và cái phần diện tích bề dày của cái thần kinh giữa. So just by measuring around the nerve. Okay, so this number here, the upper limit of normal is 0.16. So normal is between about 0.09 and 0.16. If it's over
0.16, we can say that that's abnormally thick for the nerve. Đây là mình đo cái đánh giá cái phần diện tích của cái thần kinh giữa, thì cái ngưỡng trên nó là 1.6 cm vuông, thì cô này á, là nó đạt đến ngưỡng rồi, nếu mà dày hơn, cái diện tích tăng hơn thì mình nói là có triệu chứng bệnh lý. So this nerve is a little bit on the fat side, so it's a little bit prominent. Cái thần kinh giữa này nó hơi phù nề. So what we need to do now is just see if there's any blood flow going around it, because if there's neuritis, we'll get increased blood flow going around it. Mình sử dụng chế độ Doppler để loại trừ viêm. So once again, using very light probe pressure, you don't want to push too much because you'll compress everything. You want very light probe pressure. So we can see that there's no significant hyperemia of the nerve. Mình có thể chèn ép nhẹ cái đầu dò để tăng cái khả năng phát hiện cái tình trạng tăng sinh mạch máu quanh cái vùng viêm. And what I get the patient to do now is I want to see what this nerve does when we wiggle the fingers. So I just get the patient to do this. Mình sẽ khảo sát cái chức năng của dây thần kinh này, yêu cầu bệnh nhân là cử động các ngón tay cô. And what we want to see is that nerve bouncing around. So you can see the retinaculum comes up over the top. We've got the tendons underneath, and then we've got the nerve. So if this area here is pushing too much on that nerve, it's not going to move around as much. Ở đây mình thấy cái thần kinh giữa đó phản âm kém á, là nó nằm ở trên các gân cơ, thì khi các gân cơ nếu mà có bệnh lý phù nề viêm á, nó sẽ tăng kích thước và nó sẽ tràn đẩy cái thần kinh giữa lên trên, thì sẽ không có vận động được trơn tru. So you can see that the nerve moves a little bit. So it's not stuck down as much, but it's still a little bit restricted as it goes through there. Mình thấy là cái gân cơ á, vận động vẫn có trong một cái giới hạn cho phép, tuy nhiên á, là vẫn có cái ngừng ha, một cái ngập ngừng khi mà gặp cái gân lại á. So it does get a little bit difficult when the patients have operations on the other side, but if I just show you my nerve. Tại vì bệnh nhân có một cái mổ ở phía cổ tay phải, cho nên bây giờ không thể so sánh đôi bên của bệnh nhân này, cho nên ông sẽ tự so sánh trên tay ổng. Okay, so you can see how wobbly that is. So that's what a normal nerve should do. So Ông lấy cái của ổng là tiêu chuẩn, thấy là vận động trượt lên nhau nó như vậy thì ông đánh giá lại cho bệnh nhân. So you can see how. Đó, mình thấy cái vận động của nó khập khiễng hơn, ngập ngừng hơn. So it's moving, but it's not jumping around too much. So it's a little bit restricted. Nó vẫn cái gặp duỗi gân nhưng mà nó cứ khựng lại. So the next thing that we want to have a look at is there any caliber change when that nerve comes down through the retinaculum? Mình sẽ giờ các dọc khảo sát cái đường đi về phía cái ngón tay của thần kinh giữa. So this is the retinaculum in here. So if we measure that. Đây là cái vị trí đo số 1 là ngang mức của mạch tiểu gân gấp. Mình đo cái đường kính trước sau mình thấy nó nhỏ hơn ở cái vùng dưới. So you can see that there is quite a caliber change. Mình thấy cái sự thay đổi cái đường kính hơi là từ 1.6 đến 2.8. So this would be consistent with a degree of compression of the carpal tunnel. Cái đường kính này cũng thể hiện cái mức độ mà chèn ép của cổ tay. So the other thing that we need to see is that because there's tendinosis of the flexor tendon. Mình cũng khảo sát luôn cái tình trạng viêm của các gân gấp ở phía sau của cái dây chằng thần kinh giữa. And that all looks normal. Mình thấy là nó bình thường. So and we just want to make sure that there's no ganglia or any masses in here that could be pushing up and Mình cũng loại trừ là không có cái nang ganglia nào hoặc là một cái khối tráng chỗ nào mà cái chèn đẩy hay chèn ép cái thần kinh giữa từ phía sau. So this is the side that's already been operated on. Giờ ổng qua tới cái vùng cổ tay mà đã được phẫu thuật rồi. So once again, it looks like there's a little bit of compression there. So there might have been some scar tissue that's occurred. Một lần nữa bên cổ tay phải cũng có một sự chèn ép nhẹ. When was the operation? When was? Của mổ cái này là 4 years năm. ago. So operation was 4 years ago. Yeah.
And just Rồi gấp giữa ngón tay đi cô. so not moving much. Gấp giữa ngón tay mình thấy cái gân cơ nó không có cử động, nó không có di chuyển nhiều. But interestingly, I can still see the retinaculum going over the top of that. So it's meant to be snipped. That's the retinaculum there. Ở đây mình vẫn thấy cái mạch giữ gân gấp ở phía trước của cái thần kinh giữa. So whether it's fibrosed up, whether the incision was, whether that's fibrosed back up a Này little những bit, cái sẹo của sau cái phẫu thuật mạch giữ gân gấp. which can happen. Do that measurement. Rồi ông cũng tiếp tục đo cái diện tích. So once again, it's very common. Cũng lớn hơn. So that's good. That's what she's got paint pencils. So just quick. But in a lot of cases in Australia, even when we do look at these cases and we don't see an identifiable cause for the carpal tunnel syndrome, they'll commonly do a nerve conduction test to confirm or if it's Đôi khi true. mình siêu âm mình sẽ không tìm được nguyên nhân nhưng mà sẽ kết hợp với cái khám dẫn truyền thần kinh. And most hand surgeons will operate just based on the nerve conduction test. Và cái quyết định phẫu thuật hay không á, là sẽ dựa vào cái test mà dẫn truyền thần kinh chi phối cơ. But in the short term for this patient, potential treatment would be to put a little bit of cortisone around there just to see if we can settle down any inflammation and see if they get any symptomatic control from that. Và trong trường hợp này có thể là tiêm corticoid vô để giảm đau và để kiểm soát triệu chứng trước. Excuse me. Yeah. Doctor asked, can you measure the flexors reticulum on the left side, please? Có bác sĩ muốn là hỏi ổng là cái đo cái bề dày của mạch giữ gân gấp ở bên cổ tay trái nơi có triệu chứng như vậy là có đã đủ để chẩn đoán 3 mm. 9 mm đó. 0.9. So Under 1 mm. And where's the what is the level? The level greater for the thickening of the reticulum. I don't know if there is a normal thickness. I think it's more just subjective. I don't know if there's a magic number of too big. Ông không có biết cái con số cụ thể, không có số cụ thể, ông chỉ là trên cái bệnh nhân đó và có đôi khi có chủ quan nữa, có liên quan đến có triệu chứng hay không có triệu chứng, chứ không có con số cụ thể, ông không biết. For this patient, what is the conclusion? For the left side. On the left side, it does appear that she has got a mild compression of her nerves, so that would be consistent with mild carpal tunnel syndrome. Cái siêu âm này á, thì kết luận rằng là không có cái khối nào chèn ép cái thần kinh giữa hết và cô có cái hội chứng chèn ép ở cổ tay nhẹ vậy thôi. Dạ. Phải bây giờ nó trở lại bình thường, cái trái nó như là hội chứng của tay nó trung bình. Thì cũng phù hợp. Rồi em nói là nếu mà siêu âm bình thường thì mình kết hợp với cái định cơ để quyết định là phẫu thuật hay là điều trị nội khoa đó. So did you get good control with the right side post surgery? And then it got sore? Không tiêm Never came to it? No. No, after operation, was right side good?
decrease the symptom only. Yeah. Finish.